Quý vị và các bạn thân mến, clip buổi sáng ngày hôm nay 22 tháng 8 2019, âm thanh Văn Tuấn test theo yêu cầu một cặp loa S90D có tầm tiền 14 triệu 500 nghìn đồng. Trước mặt quý vị là một cặp loa S90D có tầm tiền 14 triệu 500 nghìn đồng. Những dòng loa tầm dưới 20 triệu thì Văn Tuấn test rất nhiều rồi. Và buổi sáng nay thì có một vị khách ở Hà Nam đã yêu cầu Văn Tuấn test lại cặp loa S90D tầm 14 triệu 500 này. Quý vị và các bạn thân mến, dòng loa S90D thì nó có rất nhiều tầm giá. Với những dòng loa S90D tầm 25 triệu thì Văn Tuấn bán rất nhiều và hiện nay chỉ còn một đôi duy nhất. Đây là một đôi S90D có tầm tiền 25 triệu đồng và còn nguyên cả căng zin nguyên bản đẹp, giá 25 triệu đồng không bao zip, đẹp tuyệt vời, nguyên bản từ trong ra ngoài, bảo hành bao zin. Và tiếp nữa thì Văn Tuấn có 3 cặp loa S90D có tầm tiền 14 triệu 500. Thì một cặp Văn Tuấn đã gửi xuống Hạ Long cho một vị khách ở Quảng Ninh. Và tiếp nữa là một vị khách ở Hà Nam đang yêu cầu Văn Tuấn test lại cặp loa S90D tầm 14 triệu 500 này. Thì vị khách ở Hà Nam lấy cặp này thì Văn Tuấn còn một cặp duy nhất 14 triệu 500 là cặp bên trong này. Cặp này thì đã có khách lấy 14 năm đi Hà Nam. Quý vị và các bạn thân mến, với những dòng sản phẩm loa Nga thì hiện nay Văn Tuấn chỉ còn rất nhiều S90D, S30, S50, S70 đang nhỡ, lâu lắm rồi không có hàng. Và bây giờ chỉ còn S90D, S90E, S90B là những dòng về loa Nga. Ngoài ra thì Văn Tuấn còn những dòng loa tiếp theo nữa, những dòng loa JBL là Dayton, Fuller, rồi D Bose, BMB, Acoustic. Nói chung là rất nhiều những dòng loa tầm cũng vừa tiền để quý vị có thể vừa nghe nhạc vừa hát karaoke. Và buổi sáng hôm nay thì Văn Tuấn test theo cầu một cặp loa S90D có tầm tiền 14 triệu 500 qua một chiếc âm đi Onkyo A701D và một chiếc lọc xì ADC của Nhật Bản xuất Mỹ, hàng 2 nguồn điện 100V và 220V, 2 nguồn điện, kết nối với một chiếc đầu CD Solid. Và vị khách ở Hà Nam đã yêu cầu Văn Tuấn test tối qua nhà có việc nên Văn Tuấn không test được. Sáng nay thì Văn Tuấn test một clip ngắn này để gửi đến bác và cũng mong rằng bác theo dõi lại sản phẩm mà bác đang cần, có nhu cầu dùng cặp dưới 20 triệu này. Với nội thất và hình thức của cặp loa này thì Văn Tuấn bảo hành cho bác là thùng bao zin nguyên bản, mặt thùng bên ngoài làm lại, chung bát tép, phân tần bao zin, nói chung là còn hoàn thiện tuyệt đối, đẹp tuyệt đối. Về phần bên ngoài thì có mông má lại để cho nó mới đẹp hơn một chút. Thế còn về chất thùng hoặc chất cũ, chất nguyên bản thì bác yên tâm. Và clip buổi sáng hôm nay thì Văn Tuấn giới thiệu đến toàn thể quý vị những dòng sản phẩm về loa Nga. Bên trong kia thì Văn Tuấn còn rất nhiều những dòng sản phẩm chưa test được, như những dòng âm ly mới về như là dòng Yamaha hoặc là Sansui, hoặc là Sansui 607i i Alpha, rồi 607 Dcard, 7L7 Dcard là Văn Tuấn mới về nhưng mà chưa có thời gian để test. Và clip buổi sáng nay thì Văn Tuấn xin phép chỉ test lại cặp loa S90D tầm 14 triệu 500 theo một yêu cầu của một vị khách ở Hà Nam. Và clip này thì Văn Tuấn xin phép được khép lại ở đây. Chúc toàn thể quý vị một ngày vui vẻ. Hẹn gặp lại một clip tiếp theo vào buổi tối hôm nay 22 tháng 8 2019. Thân ái chào tạm biệt. Mọi liên hệ quý vị có thể liên hệ theo số điện thoại 038 684 4173 hoặc 0904 564 573. Âm thanh Văn Tuấn kết nối đam mê giao hàng toàn quốc. Địa chỉ số 41 Trần Hưng Đạo, phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương. Chào tạm biệt toàn thể quý vị. Hẹn gặp lại một clip tiếp theo vào buổi tối ngày hôm nay. Thân ái chào tạm biệt.